Hứa Khải nói với Đàm Tùng Vận, em là tình yêu sét đánh, khiến những thước phim hậu trường còn ngọt ngào hơn cả chính bộ phim. Nụ cười của Đàm Tùng Vận thật dễ thương. Dưới đây là bài văn dài, giàu cảm xúc theo chủ đề bạn yêu cầu nơi hậu trường đôi khi còn ngọt ngào hơn cả câu chuyện trên màn ảnh của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Em là tình yêu sét đánh, khi một câu nói trong hậu trường khiến cả thế giới rung động. Trong điện ảnh, người ta có thể viết nên hàng trăm câu thoại lãng mạn, có thể tạo ra những ánh nhìn hoàn hảo, có thể dựng nên những câu chuyện tình khiến khán giả tin vào định mệnh. Nhưng đôi khi, những khoảnh khắc thật, không kịch bản, lại khiến trái tim rung động nhiều hơn tất cả. Và câu chuyện bắt đầu từ một câu nói rất đơn giản của Hứa Khải. Em là tình yêu sét đánh. Phần 1. Một câu nói không có trong kịch bản, đó không phải là một câu thoại sự, không phải nụ cười xã giao, mà là một nụ cười rất thật, có chút ngại ngùng, có chút bất ngờ và rất nhiều cảm xúc. Chính nụ cười đó khiến khoảnh khắc trở nên đặc biệt. Phần 3. Vì sao câu nói này lại khiến người ta xúc động? Quá sớm, không quá muộn, mà đúng vào khoảnh khắc, không phức tạp, chỉ là một câu nói đơn giản, nhưng mang theo rất nhiều điều chưa nói. Sau câu nói đó, không khí thay đổi, không ai nói ra, nhưng ai cũng cảm nhận được. Những cảnh quay sau đó, ánh mắt trở nên tự nhiên giống đang diễn, và có lẽ, họ không sai, bởi vì đôi khi, cảm xúc thật sẽ len vào những điều được dựng nên. Với anh, thoáng qua, nhưng sau đó, anh bắt đầu nhận ra có những điều mình không thể xem là thoáng qua nữa. Với cô, Đàm Tùng Vận có thể chỉ cười, nhưng trong lòng có một điều gì đó đã thay đổi, không rõ ràng, nhưng không thể quay lại như trước, bởi vì trong phim có kịch bản, có giới hạn, có kết thúc, nhưng ở hậu trường không ai biết điều gì sẽ xảy ra, không ai kiểm soát được cảm xúc và không có cảnh cắt cho những rung động thật kết. Khi một câu nói đơn giản trở thành ký ức không thể quên rồi, cô bắt đầu tự hỏi tại sao mình lại nhớ câu nói đó nhiều đến vậy. Khoảnh khắc hậu trường khác khi mọi thứ trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Một ngày quay dài, thời tiết không tốt, cảnh quay phải lặp lại nhiều lần, ai cũng mệt. Giữa giờ nghỉ, Đàm Tùng Vận ngồi một góc, có vẻ hơi mệt, không nói nhiều, chỉ im lặng. Hứa Khải đi ngang qua, anh không hỏi lớn, không làm mọi người chú ý, chỉ dừng lại, khẽ cúi xuống và nói nhỏ, em ổn không? Một câu hỏi rất bình thường, nhưng giọng nói lại rất khác. Cô ngẩng lên, nhìn anh và gật đầu, nhưng lần này nụ cười của cô không giống trước, không chỉ là vui mà là được quan tâm. Anh không rời đi ngay, chỉ đứng đó một vài giây, rồi rất tự nhiên đặt tay lên đầu cô, xoa nhẹ, không mạnh, không phô trương, chỉ là một cái chạm rất nhanh, nhưng đủ để cô bất ngờ. Những người xung quanh khựng lại và một máy quay hậu trường vô tình ghi lại. Khi đoạn video được chia sẻ, không có lời giải thích, không có tiêu đề gây sốc, chỉ là một khoảnh khắc, nhưng bình luận tràn ngập, cái này không thể là diễn, ánh mắt đó không thể giả được, họ thực sự quan tâm nhau. Kết, khi tình cảm không cần nói ra nhưng ai cũng thấy. Sau câu nói tình yêu sét đánh, không có lời tỏ tình chính thức, không có tuyên bố rõ ràng, nhưng mọi thứ đã thay đổi, trong ánh mắt, trong hành động, trong cách họ ở cạnh nhau, và có lẽ, điều khiến người ta tin nhất không phải là lời nói, mà là những khoảnh khắc nhỏ, không được chuẩn bị, không được dàn dựng, nhưng lại đủ để nói lên tất cả. Sau khi đoạn hậu trường lan truyền, không khí trên mạng xã hội thay đổi hoàn toàn, không còn là những suy đoán mơ hồ, mà là một cuộc truy tìm dấu hiệu thực sự. Fan bắt đầu quay lại những video cũ, những buổi phỏng vấn, những hậu trường đã từng được đăng tải, và rồi họ nhận ra mọi thứ đã bắt đầu từ rất lâu. Một ánh nhìn kéo dài hơn bình thường. Trong một buổi họp báo, Hứa Khải nhìn sang cô, không phải chỉ một lần, mà nhiều lần, và mỗi lần đều lâu hơn mức đồng nghiệp. Một nụ cười không dành cho khán giả. Khi Đàm Tùng Vận cười, có những lúc cô không nhìn máy quay, mà nhìn sang anh, như thể nụ cười đó là dành riêng cho một người. Fan phát hiện họ từng xuất hiện ở cùng một địa điểm, dù không công bố. Có những ngày cả hai đăng ảnh với bối cảnh rất giống nhau, thậm chí có những món đồ vô tình giống nhau. Ban đầu ai cũng nghĩ chỉ là trùng hợp, nhưng khi số lượng tăng lên, trùng hợp bắt đầu trở thành một dấu hỏi lớn. Fan bắt đầu đọc lại từng câu trả lời phỏng vấn và nhận ra tôi thích người khiến tôi cảm thấy thoải mái. Khi đó không ai nghĩ nhiều, nhưng bây giờ mọi người bắt đầu hỏi người đó có phải là cô ấy không. Có những người không cần nói nhiều, một câu nói rất chung chung, nhưng khi đặt vào bối cảnh hiện tại, nó trở nên rất khác. Một đoạn video cũ được chia sẻ lại, trong đó Hứa Khải định nói điều gì đó, nhưng dừng lại, rồi chuyển chủ đề. Khi đó ai cứ nghĩ chỉ là ngẫu nhiên, nhưng bây giờ fan tua chậm và nghe rõ anh gần như đã nói tên cô. Các bài đăng phân tích xuất hiện liên tục, timeline chi tiết từng sự kiện, tổng hợp tất cả khoảnh khắc đáng ngờ, so sánh trước sau. Một người viết không phải họ mới bắt đầu, mà là chúng ta mới nhận ra. Một người khác nói họ đã giấu rất kỹ, nhưng không phải là không có dấu hiệu. Sau tất cả, điều khiến mọi người cảm động không phải là việc họ có tình cảm, mà là họ đã giữ nó lâu đến vậy. Trong một thế giới dễ công khai, dễ chia sẻ và dễ thay đổi, họ vẫn chọn im lặng, không phải vì không có gì, mà vì có quá nhiều điều để bảo vệ. Kết,
Khi quá khứ được nhìn lại và mọi thứ trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết, những khoảnh khắc từng bị bỏ qua, những ánh nhìn từng không ai để ý, những câu nói từng tưởng như bình thường, giờ đây tất cả ghép lại thành một câu chuyện không cần xác nhận, nhưng ai cũng có thể cảm nhận, và có lẽ điều khiến fan tin tưởng nhất không phải là những bằng chứng, mà là cách họ đã luôn ở đó trong từng chi tiết nhỏ nhất mà không cần nói ra.